Hôm nay cửa hàng em lại tiếp tục sửa một khối pin cây lau nhà Dreame H12 Pro. Loại pin hãng này dùng cell LS nội địa trung, sau một thời gian sử dụng đã chai và tuột áp sâu dẫn đến lỗi không sạc được và máy báo lỗi không hoạt động. Em tiến hành thay cho em nó lõi cell Samsung chính hãng, dung lượng và dòng xả cực cao và ổn định, dòng chất lượng gần như cao nhất thị trường. Sau khi tiến hành hàn kẽm, lắp mạch bảo vệ lại và kiểm tra các mức điện áp, em tiến hành lắp lại khối pin vào máy, cho sạc xả qua 2 lần để máy nhận được dung lượng chuẩn nhất của cục pin mới. Cửa hàng em chuyên mua bán, thu cũ đổi mới, sửa chữa bảo trì, thay thế linh kiện các dòng cây lau nhà, máy robot lau nhà có mặt trên thị trường, bảo hành hậu mãi uy tín cho quý anh chị khách hàng yên tâm trải nghiệm. Cảm ơn quý anh chị đã xem clip. Nếu thấy bổ ích quan tâm thì cho em xin một lượt theo dõi nhé. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở nhiều clip giới thiệu sửa chữa tiếp theo.